Anh chủ đẹp trai giảm ngay 200 triệu cho căn này luôn nha anh chị. 3 tỷ 050 bây giờ còn 2 tỷ 850 thôi. Vẫn là 3 phòng ngủ, 3 nhà vệ sinh, có sân trước để mình đậu ô tô và sân sau dùng nào sân phơi nữa. Và vẫn tặng full hết cho mình luôn. Giường, tủ, sofa, bàn ăn, quạt trần đầy đủ hết rồi. Vào đây lắp thiết bị và ở thôi. Và căn này sổ hồng riêng hoàn công sẵn luôn rồi. Ngân hàng hỗ trợ vay tới 2 tỷ lận. Nên chị nào quan tâm có nhu cầu tiền nhà thì mua ngay thời điểm này rất là tốt luôn. Và thì bây giờ cũng đi tham quan chi tiết căn nhà này nhé.